Nếu có một chuyến tàu về lại tuổi thơ, chắc hẳn sẽ có rất nhiều người háo hức tham gia vào hành trình ấy. Mỗi người sẽ chọn cho mình dừng lại ở những trạm khác nhau trong khoảnh khắc riêng của cuộc đời. Nhưng cũng có rất nhiều người sẽ đi đến trạm cuối cùng của hành trình ấy.